Rồi. Sao con đánh mà? Ê, đau. Quay. À. Rồi thôi, quánh xong rồi thôi. Tự nhiên đánh bà. Rồi ăn bơ đi. Ôi. Ba bị tội hôn con. Tự nhiên hôn con mà bị tội. Làm sao ba có làm như vậy đúng không? Không. Hứa đi chưa? Hứa. Xin lỗi con. Xin lỗi cục vàng. Sao lại xin lỗi con? Xin lỗi con mẹ nữa. Xin lỗi mẹ. Xin lỗi con nữa. Xin lỗi mẹ chứ sao xin lỗi con? Mẹ sẽ đây. Ba làm chuyện có lỗi với mẹ thì con phải biểu ba xin lỗi mẹ chứ sao lại xin lỗi con? Ba có xin lỗi con. Là ba xin lỗi mẹ đi. Xin lỗi mẹ chơi. Xin lỗi mẹ. Ba xin lỗi cục vàng. Xin lỗi mẹ. Rồi, ba xin lỗi mẹ. Xin lỗi Đông Quang. Rồi, anh yêu xin lỗi. Xin lỗi Đông Quang cái kiểu gì đó. Xin lỗi sao? Dạ. Yeah.